Dugong hay bò biển là loài động vật biển có vú lớn. Dugong có thân hình tròn trịa với chiếc đuôi tròn và chân giống như mái chèo. Cơ thể chúng có thể đạt chiều dài lên tới 3 mét và nặng khoảng 400 đến 600 kg. Dugong là loài ăn cỏ và chủ yếu ăn cỏ biển, sử dụng môi trên và mõm của chúng để nhổ bật gốc cây từ đáy đại dương. Chúng có thể nín thở trong vài phút và thường nổi lên mặt nước để thở bằng lỗ mũi nằm trên đỉnh mõm. Bò biển được Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế liệt vào danh sách dễ bị tổn thương. Chúng phải đối mặt với nhiều mối đe dọa khác nhau, bao gồm mất môi trường sống, ô nhiễm, vướng vào ngư cụ và săn bắt trái phép.